Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Video ngày hôm nay chúng ta cùng nhau quay lại với cái máy lọc nước Kangaroo của nhà mình nhé. Hiện tượng bây giờ là nước ở trong bình áp đã gần hết, nhưng mà bơm thì lại không chạy. Vì ba cái lõi lọc nhà mình mới thay nên chúng ta sẽ lần lượt kiểm tra. Đầu tiên là cái nguồn 24V cấp cho bơm này. Thứ hai là cái van áp cao. Nếu như hai thứ đấy ok thì mình sẽ kiểm tra tiếp đến cái bơm nhé. Mình vừa kiểm tra cái nguồn 24V ok. Mình chạy qua cái adapter. Thế nhưng mà cái van áp cao thì đang có vấn đề. Nhìn bằng mắt thường thì cũng nhìn thấy nó bị mô ve này. Nó mô ve ở cái phần nhựa tiếp xúc thò ra hai cái rắc ấy, chân cắm của nó. Cái van áp cao thì hoạt động trên nguyên lý là chênh lệch áp. Khi bình áp chứa nước, đầy nước, van áp cao sẽ tự động ngắt điện, làm bơm dừng lại. Khi nước trong bình vơi đi, van sẽ đóng điện để cho bơm hoạt động tiếp. Cụ thể hơn thì trong cái van áp cao có một cái công tắc là loại công tắc thường đóng. Tức là hiểu nôm na là nếu không có tác động gì thì cái công tắc này đóng để cho bơm hoạt động. Ở trong van thì nó thiết kế một viên bi có lò đè lò xo. Khi nước trong bình áp đầy, áp lực nước ở trong van sẽ tác động lên viên bi để nén vào núm công tắc. Công tắc lúc đó sẽ hở ra và bơm ngắt. Khi nước trong bình áp vơi, áp lực trong van giảm và không thắng được lực lò xo đè lên viên bi. Viên bi sẽ không thể tì lên được vào cái núm của công tắc và công tắc sẽ nhả ra. Trạng thái đóng điện để cấp nguồn cho bơm hoạt động. Giờ mình sẽ mở ra nhé, để mình kiểm tra lại cái công tắc thường đóng. Phải nói cái công tắc này là trái tim của cái van áp cao này. Đó, đây là viên bi. Nước ở ngăn kia nó sẽ đè lên cái màng, đè lên viên bi. Nó sẽ tác động lên núm công tắc hay không nhé, để quyết định rằng là cái công tắc này đóng điện hay ngắt điện để cho bơm hoạt động. Nhân đây, nếu bạn là người mới, vui lòng subscribe, đăng ký kênh, bấm chuông để nhận những thông tin về video mới. Và đừng quên cho mình xin một like để ủng hộ kênh ngày càng phát triển. Xin cảm ơn các bạn. Đó chỉ là cái công tắc này thôi. Mình sẽ tháo cái công tắc này ra để kiểm tra nó. Mình sẽ đo thông mạch này nha. Hỏng. Rất may là mình có một cái công tắc Easy Fox nha. Một cái công tắc giống y chang luôn. Cái này của nó này này. Còn cái này là cái công tắc của máy photocopy nhé. Cái công tắc này là cái công tắc khóa nguồn 5V của nó, của một cái bộ phận của máy photocopy, giống Easy Fox luôn.
Made in Japan lên nhá. Công tắc của máy photocopy giống y hệt luôn, các cái chân cẳng bố trí đây, hai cái nút ở đây cũng giống y hệt. Đó, mình sẽ kiểm tra thử cái thông mạch của nó nhá, xem thường đóng và thường mở là nó khác nhau đây này. Phải không? Mình cạo hết cái mô ve này đi này. Chỗ này nó kiểu môi trường nước nó ẩm ướt quá. Mô ve hết cả đây này. Mấy cái đầu cốt của cái van này nó bị mô ve đánh lửa, nó hỏng. Bây giờ mình bấm cắt bỏ nó đi. Giờ mình sẽ bấm cho nó một cái đầu khác nhé. Đầu cốt này. Mình tìm bấm nha. Mình sẽ bấm cho nó. Không phải mất một cái. Đó, lại có một cái đầu mới nha. Được chưa? Bây giờ cắm thử cái này vào để xem nó hoạt động thế nào nhá. Đấy, các bạn có thể thấy nó chạy này. Còn để xem là nó chạy đến bao giờ thì nó ngắt nhá. Đó, thì mình vừa mới tranh thủ đi tắm một tí, ra thì đã thấy nó ngừng lại rồi đây này. Nó nước ra đầy nó ngừng. Đó, cuối cùng thì là do cái này, do cái van đấy nhá. Thế nhưng mà cái van đấy thì lại nó lại là hỏng cái công tắc này. Công tắc này là công tắc thường đóng nhá. Bình thường là nó sẽ đóng. Cái áp cao thì nó sẽ đè lên nha. Giờ nó tụt áp thì nó nhả ra. Bình thường nó đè lên này. Đè lên thì là ngắt. Nhả ra như này thì lại là đóng. Đấy. Công tắc thường đóng mà. Thì là bơm nó sẽ chạy. Nước đầy thì nó áp đủ thì nó đẩy cái này hoàn vi vào như này. Đó thì nó ngắt luôn. Vậy thôi. Đây mua về này. Tính đi mua cũng được nhưng mà mua thì cũng là cái đồ Trung Quốc rồi mà. Cái công tắc này nó hỏng thì mình thay công tắc. Có cái gì đâu đúng không? Công tắc này mình lấy của cái lắp lại vào, lấy của máy photo. Công tắc của Nhật nhá. Máy photo của Nhật. Video của mình xin được tạm dừng ở đây. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và xin hẹn gặp lại các bạn vào video ở tuần kế tiếp. Xin chào tạm biệt.